Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 91, tại tiên di chi địa lúc này bất chợt xuất hiện một đạo thân ảnh lạ mặt xuất hiện. Tuy nhiên, lão ta vừa mới lao ra thì từ dưới mặt đất, hai thanh phi kiếm đã từ đâu phóng tới. Ngay lập tức, một trận chiến quyết liệt diễn ra. Rất nhanh, dưới sự công kích của hai thanh phi kiếm, lão già kia vẫn phải vận toàn lực chống đỡ, giữa không trung, phù văn như mưa phóng ra. Đáng tiếc, cuối cùng lão vẫn bị hai thanh phi kiếm kia ghim vào cơ thể. Thế nhưng điều kỳ lạ, ngay sau đó, hai thanh phi kiếm kia muốn bay ra lại bị lão già giữ lại. Tới đây, lão liền kết ấn rồi lấy cơ thể mình phong ấn hai thanh phi kiếm. Sau đó, mang theo sự đau đớn, thanh âm lão ta vang lên nói: "Lão phu là tội nhân của tiên di tộc, nhưng hôm nay ta sẽ thay thế tiên di thụ để 5 thanh phi kiếm này phong ấn giúp tộc nhân được giải thoát khỏi nơi này." Lời của lão vừa dứt thì mặt đất lại bay ra thêm 3 thanh phi kiếm lao tới, ghim vào mi tâm và tay chân của lão, khiến lão mất đi toàn bộ sinh cơ. Thế nhưng, trước khi bị phong ấn, lão vẫn kịp xé rách một mảnh không gian để tộc nhân được giải thoát khỏi phong ấn suốt ngàn năm. Cứ thế bùng một tiếng, khắp Chu Tức Tinh xuất hiện từng trận rung động mãnh liệt, thân thể lão già biến mất không thấy đâu nữa. Khi vết rách không gian kia mở ra, hàng trăm người tiên di tộc liền chui lên khỏi mặt đất, rồi hướng về phía lão già vừa biến mất cúi đầu. Ở nơi xa, nhìn thấy cảnh tượng đó, từ tâm cô ta đột nhiên lẩm bẩm nói: "Kiền Phong, ngươi chắc chắn phải bỏ mạng." Còn Chu Vũ Thái, hắn nhìn thấy dị tượng thì lạnh lùng quát: "Ta muốn liên minh tứ phái tái hiện." Nói xong, hắn liền gầm lên. Sau đó, hòa vào dòng người, hàng trăm tộc nhân tiên di tộc lao ra, hướng về phía Chu Tước Quốc chuẩn bị cho một cuộc chiến lớn. Cùng lúc này, ngay khi dị tượng biến mất, Chu Tước Tử cũng liền xuất hiện, đứng giữa không trung, thanh âm hắn ta vang lên quát: "Tiên di dương nghiệt, các ngươi chán sống sao?" Nói dứt lời, tay phải lão chỉ lên trời, từ trong đám mây kia, một cái lệnh bài xuất hiện. Ngay lập tức, lão kết ấn rồi hô lớn nói: "Ta, Chu Tước Tử, đời thứ 14, hiệu lệnh tất cả tu sĩ của Chu Tước Tinh chuẩn bị khai chiến với tiên di tộc." Lời vừa dứt thì cùng lúc đó, ở sâu trong cấm địa của Thiên Ngọc Tông, một lão giả tóc trắng đi ra, rồi ngước nhìn lên bầu trời thở dài nói: "Phải thay đổi rồi." Đồng thời vào lúc đó, ở tại khắp các tông môn, không ít tu sĩ vấn đỉnh cũng xuất quan, rồi đồng thời lao ra ngoài nhìn dị tượng xuất hiện. Tuy nhiên, ở tại Luyện Hồn Tông, khoảnh khắc ấy diễn ra, chỉ có Độn Thiên là nở một nụ cười nhẹ đầy đắc ý mà thôi. Trong lúc bên ngoài tình hình rối ren, thế nhưng Vương Lâm vẫn chẳng hề quan tâm mà chỉ ở tại Tháp Ngọc tu luyện. Trong thời gian đó, Chu Như đối với Vương Lâm dường như đã có khoảng cách, bởi vì nàng đã biết thứ trong cơ thể mình là gì. Nhìn nàng như vậy, Vương Lâm chỉ biết im lặng mà thôi. Bất giác, anh ấy lẩm bẩm nói: "Uyển Nhi, ta biết nàng không muốn làm tổn thương nó, tin ta cũng sẽ không làm tổn thương hài tử này. Đợi sau khi nàng tỉnh lại, chúng ta cùng nhau đem nó về bên phụ mẫu." Nói rồi, Phương Lâm cũng bắt đầu tính toán và tìm cách để có thể thành công hồi sinh Lý Mộ Uyển mà không làm hại tới Chu Như. Và cứ thế, từng suy nghĩ từng kế hoạch được Phương Lâm vạch ra trong đại não của mình. Cùng lúc này, bên trong tiên di tộc đã xuất hiện 4 gã cửu diệp thuật chú sư tương đương với vấn đỉnh. Lấy 4 kẻ này dẫn đầu, trận đại chiến khai hỏa. Chỉ trong thời gian ngắn, không ít trận oanh tạc diễn ra, mỗi nơi đám người tiên di tộc đi qua, cảnh tượng đổ nát cũng liền xuất hiện. Trong tình hình đó, đã có không ít tông phái phản bội lại Chu Tước Quốc, cũng vì vậy mà Chu Tước Quốc liên tiếp bại lui. Còn Vương Lâm, ở tại tòa Tháp Ngọc, anh ấy hàng ngày vẫn dõi theo Chu Như để xem nguyên anh của Lý Mộ Uyển ngày càng tiến triển. Trong thời gian đó, Chu Như hàng ngày đều ủ rũ, vẻ mặt thoáng buồn. Trong lúc ngủ, cô bé thường mơ về giấc mơ cũ, bất giác, cô bé mơ màng nói: "Thúc thúc, con sợ." Nói rồi, cô bé cứ thế chìm đắm trong giấc mơ, nơi mà Lý Mộ Uyển đang được bao phủ bởi một lớp băng giá. Cứ như vậy thời gian trôi qua, rốt cuộc đến một tháng cuối cùng trước ngày chiến thiên đạo, Chu Như đã không tỉnh lại nữa. Trong thời gian đó, nguyên anh của Lý Mộ Uyển đã bắt đầu cắn nuốt. Bất giác nhìn cô bé, Vương Lâm chỉ biết thở dài. Lúc ấy, trong đầu Vương Lâm bất chợt hiện ra hình ảnh đáng yêu của Chu Như khi còn bé, từng kỷ niệm đẹp cứ thế ùa về. Đến khi tỉnh táo lại, Vương Lâm chỉ có thể thở dài mà không nói thành lời. Không lâu sau, một ngày cuối cùng, rốt cuộc đã tới, Vương Lâm có thể cảm giác được rõ ràng nguyên anh của Lý Mộ Uyển đã sắp thức tỉnh. Cùng lúc đó, bầu trời trên Nguyệt Tinh đột nhiên tràn ra từng trận mây xám. Những tầng mây này gần như xuất hiện trong nháy mắt, sứ giả thiên đạo luân hồi của 90 năm trước lại một lần nữa buông xuống. Vương Lâm ánh mắt chợt lóe lên, không nói hai lời thân mình nhảy lên, hai tay bấm quyết điểm về phía trước một cái. Lập tức, trong không trung nhoáng lên một cái bức họa sinh tử luân hồi, kéo theo một hư ảnh khổng lồ xuất hiện. Tới đây, Vương Lâm trầm giọng quát: "Lui!" Lời vừa dứt thì từ trên trời cao, một hư ảnh bàn tay khổng lồ ầm ầm lao xuống. Còn dưới mặt đất, một hư ảnh của Vương Lâm cũng vươn cánh tay đánh về phía một chỉ thiên đạo đang lao tới người mình. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bùm một tiếng, mọi thứ như muốn vỡ tan, xung động bạo phát, không trung như muốn tan vỡ. Trái ngược với cảnh tượng lúc trước, cánh tay thiên đạo kia không ngờ bị một quyền của bản tôn đánh cho tán loạn không còn. Tới đây, Vương Lâm ánh mắt như điện, trầm giọng nói:
cho dù khi trước hay bây giờ, người vẫn không thể lấy được hồn phách của người ta yêu. Thế nhưng, đám mây kia tựa như vô hồn, từ trên trời cao, càng lúc càng thấy từng ánh sáng đen, mang theo tia điện đỏ rực ầm kéo tới. Sau đó, từ trong tầng mây đó, hai cánh tay đỏ rực khổng lồ từ từ hiện ra, rồi dần dần lao xuống bên dưới đánh về phía Vương Lâm. Đối diện với nó, Vương Lâm lập tức triệu hồi bản tôn, ngay lập tức cả hai cũng liền hợp thể, hình ảnh Vương Lâm đỏ rực ngầu lòi xuất hiện. Nháy mắt sau, từ dưới mặt đất, hư ảnh cổ thần với chiếc rìu khổng lồ trên tay cũng liền hiện ra. Theo cử động cùng tiếng gầm thét của Vương Lâm, chiếc rìu trên tay hư ảnh kia cứ thế bổ tới hai cánh tay đỏ rực mà thiên đạo đánh xuống. Khoảnh khắc hai bên đánh vào, một cỗ khí tức cuồng mãnh ầm ầm tản ra bốn phía, thân thể bản tôn phát ra điện quang màu đỏ, lập tức bị đánh bật trở lại và lên trên một ngọn núi trên mặt đất. Ngọn núi sụp xuống hóa thành tro bụi. Phía bên kia, cánh tay thật lớn kia lại bị đẩy lui, nhưng lần này lại không tiêu tan. Ngay lập tức, nó liền lao thẳng về phía Vương Lâm mà đập tới. Thấy vậy, Vương Lâm hai tay bấm quyết, lập tức bức họa sinh tử luân hồi chắn trước người. Khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ ầm ầm tỏa ra, khiến toàn bộ mặt đất sụp đổ. Trên bầu trời xuất hiện một số lượng lớn vết rách không gian. Đáng tiếc, đến đây vẫn là chưa kết thúc. Trên trời cao, ngay lập tức lại một luồng áp lực vô hình khủng bố một lần nữa ập xuống. Tích tắc sau, chỉ thấy Vương Lâm khuỵu xuống, trên miệng liên tục gào thét từng tiếng bi thương, dù cho anh ấy muốn thoát ra nhưng không thể. Trên trời cao, cánh tay thật lớn kia sau khi vỗ lên bức họa, nó giống như tia chớp vươn xuống, mục tiêu chính là Chu Như. Khi nhìn thấy điều đó, Vương Lâm trở nên cuồng loạn gào lớn nói: "Không!" Tiếng thét vang trời kia cứ thế kéo dài đến tận trời cao. Chỉ tiếng thét cuồng loạn ấy vang dội, từ sau lưng Vương Lâm, một hư ảnh cổ thần rất lớn chậm chậm hiện ra một lần nữa. Ngay lập tức, nó liền nắm lấy bức tranh sinh tử luân hồi, run run kéo ra toàn bộ. Đến đây, khí xám từ bức tranh liền tỏa ra, dung nhập vào hư ảnh cổ thần. Đến đây, như được gia tăng sức mạnh, hư ảnh khổng lồ của cổ thần liền đưa ra cánh tay của mình, nắm lấy cánh tay đỏ rực của thiên đạo đang lao tới. Chẳng những bị chặn lại, Vương Lâm còn trực tiếp lôi cánh tay kia ra để lộ hình bóng khổng lồ của sứ giả thiên đạo. Lúc này, trên không trung xuất hiện một cảnh tượng kỳ dị, chỉ thấy hai thân ảnh rất lớn đồng thời xuất hiện, hư ảnh sứ giả thiên đạo lại giống hệt cổ thần. Chẳng những thế, trên trán của hư ảnh đó còn có 7 tinh điểm, thế nhưng 4 cái thì đã bị phong ấn lại, thực lực trở về ngang ngửa với Vương Lâm. Nhìn hư ảnh đó, Vương Lâm mới lẩm bẩm nói: "Đây thật sự là thiên đạo luân hồi sao?" Lời anh ấy vừa dứt thì phía xa, hư ảnh sứ giả luân hồi đã vung quyền ập tới. Khoảnh khắc hai bên quyền đối quyền, một tiếng nổ ầm vang khắp thiên địa, toàn bộ nguyệt tinh đều rung chuyển một hồi. Khi kinh khí qua đi, Vương Lâm tiếp tục công kích, ý cảnh biến thành cổ thần xông về phía trước, đánh ra một quyền va chạm với thiên đạo sứ giả. Va chạm một lần rồi lại một lần, khiến cho toàn bộ nguyệt tinh rung chuyển, huyết sắc trên khóe miệng Vương Lâm càng ngày càng nhiều. Đúng lúc ấy, đột nhiên luân hồi chi lực giam cầm thân thể hắn có chút lơi lỏng, Vương Lâm gầm nhẹ, thân hình lập tức thoát ra. Sau đó, Vương Lâm hét lớn một tiếng, thân mình bay lên, một quyền đánh lên người thiên đạo sứ giả, khiến hư ảnh kia phải lui lại mấy bước. Đến đây, hư ảnh sứ giả khổng lồ kia mới hét lớn thanh âm trầm thấp quát: "Ngươi không phải tộc ta." Đáp lại, Vương Lâm gần giọng hét lên: "Bất kể là cùng hay không, nếu ngươi muốn thu nguyên anh của Lý Mộ Uyển, ta tuyệt không đồng ý." Dứt lời, Vương Lâm cũng liền đánh ra một quyền, bùng một tiếng, thiên đạo sứ giả lùi lại hàng trăm mét mới đứng vững được. Thế nhưng ở dưới kia, từ trong cơ thể Chu Như, một thanh âm bi thương lại vang lên nói: "Vương Lâm, huynh gặp muội." Nghe vậy, thân thể Vương Lâm run lên, ngoảnh đầu lại đã nhìn thấy một cảnh tượng khiến hắn bi phẫn gào thét nói: "Uyển Nhi, không!" Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm sẽ chiến đấu thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!